mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc một cái mẫu áo khoác len xinh xắn như thế này. Đây là toàn bộ xung quanh phần thân áo, mặt phía sau và mặt phía trước. Phần nón thì mình sẽ móc liền luôn với thân áo và có làm cài nút. Các bạn có thể thay đổi màu tùy thích. Theo size mình hướng dẫn sẽ cho bé tầm khoảng 1 tuổi. Những bạn nào mà thích form áo này nhưng muốn tăng size lên thì trong bài này mình cũng sẽ hướng dẫn luôn cho các bạn cách tăng size ha. Và để tiện cho việc tăng size thì trên màn hình mình đang hiển thị là 3 số đo cần thiết để mình có thể tăng size. Số đo đầu tiên là số đo vòng đầu. Số đo thứ hai đó là chiều cao của toàn bộ phần thân áo. Tức là chiều cao này sẽ được tính từ phần vai cho đến phần lai áo. Và số đo thứ ba đó là độ rộng của phần ngực. Khi đã nắm vững được cho mình 3 cái số đo này rồi, mình có thể tăng size một cách dễ dàng ha. Thì bây giờ mình sẽ đi vào hướng dẫn chi tiết. Nếu thấy hay thì có thể cho mình một like và đăng ký kênh để có thể nhận được thông báo khi mình ra video mới ha. Đầu tiên thì cần tạo cho mình một nút. Móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Mình sẽ lấy cái số đo đầu tiên mà mình có ha, đó là số đo vòng đầu. Các bạn sẽ chia đôi số đo vòng đầu ra. Mình sẽ lấy 1/2 số đo vòng đầu. Ta sẽ móc lên cái xích đầu tiên sao cho nó bằng được cái kích thước 1/2 số đo vòng đầu này. Ví dụ như số đo vòng đầu của các bạn cần móc là 40 cm. Các bạn sẽ móc cho mình cái xích đầu tiên sao cho nó bằng 20 cm là được. Tùy vào tay thợ móc lỏng hay chật cũng như sử dụng chất len và kim khác nhau, cho nên số mũi xích nó có thể khác nhau ha. Các bạn cần móc lên cho mình theo số đo là chính xác nhất. Đối với size này thì mình sẽ móc lên tầm khoảng là 28 mũi móc xích. Mũi đầu tiên 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Khi đã hoàn tất cho mình được cái sợi móc xích đầu tiên rồi nè, cái số đo này sẽ bằng với 1/2 số đo vòng đầu ha. Đây sẽ là cái điểm mà các bạn cần canh tăng size đầu tiên rồi nè. Mình sẽ móc lên tiếp tục là 2 mũi móc xích. Sau đó đâm kim vào chân móc thứ 28, móc vào đó một mũi kép đơn. Được mũi kép đơn vào chân đầu tiên rồi, mình sẽ làm tương tự cho các chân còn lại cho đến cuối hàng. Mỗi chân ta sẽ móc một mũi kép đơn vào mỗi chân móc. Chân thứ hai cũng móc một mũi kép đơn. Chân thứ ba cũng móc mũi kép đơn ha. Móc tương tự cho đến cuối hàng. Khi đã móc cho mình được các cái mũi kép đơn cho đến cuối hàng, còn lại một chân móc cuối cùng, thì ở chân móc cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình vào chân cuối cùng này là 4 mũi kép đơn vào cùng chân móc cuối cùng ha. Kép đơn đầu tiên, mũi kép đơn thứ hai, kép đơn thứ ba và mũi kép đơn thứ tư. Được 4 mũi vào cái chân móc cuối cùng này rồi, mình sẽ di chuyển kim đến các cái chân còn lại bên này. Mình sẽ móc mỗi chân là một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Thì đây là chân đầu tiên mà mình cần móc ở phần này ha. Khi móc thì nhớ giấu cho mình sợi len thừa vào trong mũi móc để ta cắt len không phải giấu len nhiều. Mỗi chân móc cho mình một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Sau khi đã móc được đến cuối hàng rồi, tiếp tục móc lên cho mình 2 mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Lúc này mình đã có được những cái chân móc cụ thể của cái hàng móc đầu tiên rồi ha. Từ hàng móc thứ hai trở đi thì mình sẽ móc đều và không cần phải tăng mũi nữa. Mỗi chân ta sẽ móc một mũi kép đơn. Các bạn sẽ móc cho mình cho đến cái phần bo cong này. Thì cái hàng đầu tiên của mình nó đã có được cái độ rộng cho phần thân nón rồi, thì hàng thứ hai khi các bạn móc đến phần bo cong này nè, mình cũng móc mỗi chân là một mũi kép đơn chứ không cần phải tăng mũi nữa nha. Ở đây mình có 4 chân móc vào cùng chân móc thì các bạn cứ móc cho mình mỗi chân là một mũi kép đơn. Sau đó móc tương tự cho các chân móc còn lại cho đến cuối hàng. Khi đã móc được đến cuối hàng thì móc lên 2 mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Hàng thứ ba này cũng làm tương tự như hàng móc mà mình vừa móc. Mỗi chân ta sẽ có một mũi kép đơn vào mỗi chân móc. Các bạn sẽ móc cho mình cho đến cuối hàng, sau đó mình sẽ móc thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi ta đạt được cái chiều dài của toàn bộ phần thân nón ha. Ở đây mình đã móc lên thêm được nhiều hàng móc, lúc này cái phần thân nón nó đã có được một cái độ sâu như thế này.
Để canh cái độ sâu này thì cho tất cả các cái size các bạn sẽ làm cho mình như sau. Mình sẽ đặt cái hàng móc mà mình vừa móc cuối cùng của phần thân nón lại, sau đó ta sẽ gập theo cái chiều này. Các bạn sẽ đo cho mình cái kích thước ở hai cái đường song song này. Khi mà mình đặt cái phần thân nón lại ha, thì cái kích thước này nè nó sẽ tầm khoảng 2 cho đến 4 cm, tùy vào các bạn thích cho cái phần thân nón của mình nó rộng rãi hoặc là vừa vặn ha. Đối với những bạn nào mà khi mình móc á, mà mình canh size đặt theo cái chiều này nè, mà cái mép mà mình có ở bên trên á nó sát với lại cái hàng mà mình vừa móc ở đây, thì các bạn sẽ tăng cho mình thêm nhiều hàng móc nữa sao cho cái kích thước này nè, cái khoảng cách này nó tầm khoảng 2 cho đến 4 cm ha, thì ta sẽ có được cái chiều sâu cho phần thân nón. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc cái phần thân áo phía dưới. Đếm cho mình tổng số mũi móc của cái hàng cuối cùng mà mình móc ở phần thân nón xem được bao nhiêu mũi. Sẽ có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên nó là số lẻ và trường hợp thứ hai là số chẵn, thì mình sẽ giải thích từng trường hợp ha. Trường hợp đầu tiên tổng số mũi móc này là số lẻ, thì khi tổng số mũi móc là số lẻ các bạn sẽ chia đôi tổng số mũi móc đó ra. Số chia đôi đó được bao nhiêu thì các bạn sẽ để cho mình hai cạnh. Cái số mũi dư đó nó sẽ nằm ở cái chân chính giữa này nè. Thì như vậy khi mình chia đôi ra, hai cạnh nó sẽ có số mũi móc bằng nhau. Cạnh này và cạnh phía sau này nó sẽ có kích thước bằng nhau ha. Mình sẽ lấy số mũi móc của một cạnh để mình chia mũi. Đối với cái số lẻ thì các bạn sẽ không tính cái chân mà mình đánh dấu, mình chỉ tính từ cái chân móc sát mũi đánh dấu ra phía ngoài này. Cạnh phía sau thì cũng tương tự ha, mình sẽ chia một cạnh trước. Các bạn sẽ đếm cho mình số mũi móc mà mình có được tính từ chân móc sát mũi mình đánh dấu trở ra. Khi đã có được số mũi móc này rồi, các bạn sẽ lấy cho mình tổng số mũi này, mình chia cho 3. Thì lúc này nó sẽ có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên tổng số mũi móc khi chia cho 3 nó là một số nguyên. Và trường hợp thứ hai nó sẽ là số lẻ. Số lẻ tức là dư 1 mũi đến 2 mũi. Thì khi các bạn chia cho mình nó ra trường hợp đầu tiên, ví dụ như của mình ở đây 27 mũi. 27 mũi khi chia cho 3 nó sẽ là 9 mũi. 9 mũi là số nguyên ha, cho nên các bạn sẽ đếm cho mình từ cái vị trí mà mình đánh dấu ở đây nè, từ cái chân móc đầu tiên sát với cái mũi mình đánh dấu trở ra, 9 mũi là cái số mà mình vừa chia được. Các bạn sẽ đếm cho mình ra 9 mũi và mình sẽ đánh dấu ở cái chân móc thứ 9 ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 và 9 nè, đánh dấu ngay vào cái chân thứ 9. Sau đó tiếp tục tính từ cái đỉnh bên này vào trong, mình cũng đếm ra 9 mũi móc. Và các bạn cũng đánh dấu luôn cho mình vào cái chân thứ 9 mà mình đếm được. Tổng số mũi móc khi chia cho 3 nó là một số nguyên, thì lúc này khoảng chính giữa của hai cái mũi mà mình đánh dấu, không tính hai mũi mình đánh dấu, thì cái kích thước ở chính giữa nó sẽ bằng với hai kích thước ở bên ngoài. Còn trường hợp thứ hai, khi tổng số mũi móc này chia cho 3 còn dư 1 cho đến 2 mũi, thì các bạn cũng lấy cho mình cái số nguyên mà mình chia được thôi. Ví dụ như 29 mũi mà chia cho 3 sẽ là 9 và dư 2 mũi, thì các bạn cứ lấy cho mình cái số nguyên, mình đếm từ cái chân móc mà mình đánh dấu đếm vào 9 mũi, và từ chân móc phía ngoài đếm vào là 9 mũi, thì cái số dư đó nó sẽ nằm ở vị trí chính giữa ha. Lúc này mình sẽ có hai cái điểm mà mình đánh dấu ở đây. Sau đó các bạn tiếp tục làm tương tự cho mình cái cách chia này cho cái cạnh còn lại. Lấy tổng số mũi móc của cạnh chia cho 3, lấy cái số nguyên mà mình chia được, đếm từ ngoài vào trong, đánh dấu ngay chân móc mà mình vừa chia được. Và vị trí này cũng vậy ha, không có tính cái chân mà mình đánh dấu đầu tiên ở đây. Tính từ chân móc sát bên, sau đó đánh dấu ngay vào cái chân móc mà mình vừa đếm được. Như vậy là lúc này khi mà mình đánh dấu, ta sẽ có tổng cộng là 5 điểm mà mình cần đánh dấu như thế này. 5 điểm này thì các bạn sẽ tháo cho mình cái điểm đầu tiên mà mình đánh dấu, tháo cái điểm này ra. Như vậy là ta sẽ có được 4 điểm để mình tạo góc. Đây sẽ là trường hợp đầu tiên. Đối với những bạn nào mà ở trường hợp thứ hai, là khi mình đếm tổng số mũi móc này nè, nó là số chẵn, thì số chẵn khi chia đôi ra, mình sẽ có hai cạnh có kích thước bằng nhau. Lúc này hai cạnh có kích thước bằng nhau thì các bạn sẽ chia đôi ra và mình sẽ đánh dấu hai chân móc ở cái điểm mà mình gập đôi lại á. Thì như vậy là mình sẽ có hai cái điểm đánh dấu ở phía bên này. Ta sẽ có hai cạnh. Cạnh đầu tiên sẽ được tính từ cái mũi mà mình đánh dấu đầu tiên ra phía bên này, và cạnh thứ hai là phía ngược lại.
Tiếp tục thì mình sẽ lấy cái số mũi móc của một cạnh, mình sẽ chia mũi trước ha. Số mũi móc của cạnh đầu tiên nó sẽ được tính từ cái chân móc mà mình đánh dấu này trở ra. Các bạn sẽ lấy cho mình tổng số mũi móc của cái cạnh này, mình chia ra cho 3. Nó sẽ có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên khi chia cho 3 nó là một số nguyên. Mình lấy ví dụ một cạnh của mình là 27 mũi móc, khi chia cho 3 nó sẽ là 9. 9 là số nguyên thì các bạn sẽ đếm cho mình từ cái chân móc mà mình đánh dấu. Các bạn đếm ra cho mình 9 mũi. Ta sẽ đánh dấu ngay vào cái chân thứ 9 mà mình vừa đếm được. Còn cái đầu này cũng đếm ngược lại cho mình 9 mũi ha. Mình cũng đánh dấu ngay vào cái chân móc thứ 9 mà mình đếm được. Lúc này số chân móc còn lại ở giữa hai chân móc mà mình vừa đánh dấu ở đây nó sẽ cũng bằng 9 luôn ha. Trường hợp thứ hai là khi tổng số mũi móc của một cạnh chia cho 3 mà nó dư 1 đến 2 mũi, các bạn cũng làm tương tự như vậy thì cái số dư đó nó sẽ nằm ở chính giữa hai cái mũi mà mình vừa đánh dấu ở đây. Như vậy là ta đã có được 2 điểm cần đánh dấu của một cạnh. Các bạn tiếp tục quay cho mình cái cạnh tiếp theo lại và mình cũng chia tương tự. Cũng chia cho mình số mũi móc của cạnh này ra làm 3 và nhớ tính từ cái chân móc mà mình đánh dấu này trở ra nhé. Chia cho 3 nè, sau đó mình sẽ đếm từ cái vòng ngoài đây, từ cái điểm phía ngoài đếm ngược vào trong. Đếm cho mình đúng cái số nguyên mà mình chia được nha và đánh dấu ngay vào chân đó. Sau đó đầu còn lại cũng làm tương tự nè, đếm từ chân móc mà mình đánh dấu ở bên này, đếm ra. Đánh dấu ngay vào cái chân móc mà mình vừa đếm được ha. Và cái số mũi móc còn lại nó sẽ nằm ở đoạn chính giữa nè. Như vậy là lúc này mình sẽ có tổng cộng là 6 cái kim móc cần đánh dấu ở đây. 6 cái kim móc đánh dấu này các bạn sẽ bỏ cho mình hai cái kim móc đánh dấu nằm chính giữa, là hai cái kim móc sát với nhau á, mình sẽ tháo hai cái kim móc này ra. Như vậy là ta sẽ có được 4 điểm mà mình cần đánh dấu để tạo góc vuông nè. Bây giờ mình sẽ bắt đầu móc cái phần thân của áo từ 4 cái chân móc mà mình đánh dấu. Tiếp tục móc lên 2 mũi móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến chân móc đầu tiên mà mình gặp, là chân móc đánh dấu đầu tiên ha. Mỗi chân ta cứ móc một mũi kép đơn. Khi móc được đến cái chân móc đầu tiên mà mình đánh dấu thì ở chân móc mà mình đánh dấu này các bạn sẽ tạo cho mình một góc ở đây. Góc thì ta sẽ móc vào cái chân móc này một mũi kép đơn, sau đó móc lên 2 mũi móc xích và tiếp tục móc thêm một mũi kép đơn vào cùng chân móc đó luôn. Ta sẽ tạo ra được một góc đầu tiên. Di chuyển kim đến các chân kế tiếp, mỗi chân móc một mũi kép đơn cho đến chân đánh dấu tiếp theo. Khi đã móc được đến chân móc mà mình đánh dấu tiếp theo thì tương tự như cái chân móc đầu tiên đánh dấu, các bạn cũng tạo cho mình một góc tương tự như thế này. Tháo kim đánh dấu ra, móc vào đó là một kép đơn, sau đó lên 2 mũi móc xích và tiếp tục thêm một mũi kép đơn vào chân móc đó. Như vậy là ta sẽ tạo ra được góc thứ hai. Các chân kế tiếp mỗi chân móc một mũi kép đơn và các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho hai chân đánh dấu còn lại. Sau khi đã móc được đến cuối hàng thì lúc này mình sẽ có được 4 điểm mà mình tạo góc. Đây, ta sẽ có được 4 điểm như thế này. Mình sẽ tạo ra 4 góc cho phần thân áo. Đối với những bạn nào mà tăng size thì cũng làm tương tự ha, góc các bạn cũng tạo cho mình tương tự như vậy. Lên 2 mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Tiếp tục móc mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến góc đầu tiên mà mình gặp. Khi các bạn đã móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến góc đầu tiên mà mình gặp thì cái góc đầu tiên nó sẽ có cái khoảng trống giữa hai mũi xích ở đây nè. Cái khoảng trống này các bạn sẽ tạo một góc tương tự ha. Móc vào đó là một kép đơn. Sau đó gây nên 2 mũi móc xích và tiếp tục thêm một mũi kép đơn cũng vào cho mình cái khoảng trống đó luôn. Như vậy là ta sẽ có được cái góc đầu tiên cho hàng thứ hai. Góc này nó sẽ nằm bên trên của cái góc đầu tiên ở hàng bên trên ha. Các chân kế tiếp mỗi chân móc một mũi kép đơn cho đến cái góc tiếp theo mà ta gặp.
Móc được đến góc thứ hai rồi cũng tương tự như góc đầu tiên, ta sẽ móc vào cái khoảng trống của góc thứ hai này, một kép, 2 xích và một kép để mình tạo cái góc thứ hai. Ta cũng có được cái góc thứ hai như thế này. Các bạn tiếp tục làm tương tự cho mình cho đến cuối hàng. Mỗi chân một mũi kép đơn và cũng tạo góc ở khoảng trống giữa 2 xích ha. Khi móc đến cuối hàng thì hàng này mình cũng tạo ra được tổng cộng là 4 góc nè. 4 góc cho hàng thứ hai này. Đến hàng kế tiếp thì cũng tương tự, lên 2 mũi xích, quay ngược đầu móc. Và các bạn cũng làm tương tự cho mình, mỗi chân làm một mũi kép đơn. Khi móc được đến góc đầu tiên mà ta gặp thì tương tự như các hàng bên trên, ta sẽ móc vào khoảng trống của góc đó một kép, 2 xích và một kép để mình tạo góc. Một kép đơn nè. Sau đó lên 2 mũi xích và tiếp tục một kép đơn cũng vào đó. Ta sẽ tạo ra góc đầu tiên cho hàng thứ ba. Móc tương tự cho đến cuối hàng, sau đó các bạn sẽ móc thêm cho mình nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa. Mình sẽ đến được cái điểm mà mình cần canh tăng size tiếp theo ha. Đây là cái form áo mà mình hoàn tất nè. Thì cái số đo thứ hai mà các bạn cần nắm đó là chiều dài của toàn bộ phần thân áo, tính từ vai cho đến phần lai áo. Các bạn sẽ lấy cho mình cái chiều dài này, mình chia ra làm 5 phần. Và ta sẽ móc thêm nhiều hàng móc cho đến khi mình đạt được 2/5 hoặc là hơn 2/5 một tí so với chiều dài của toàn bộ phần thân áo ha. Thì ở đây mình đã móc lên thêm nhiều hàng móc nè, lúc này chiều cao từ vai cho đến cái hàng mà mình đang móc ở đây bằng được 2/5 so với tổng chiều dài của toàn bộ phần thân áo rồi. Thì tiếp tục sẽ là cái điểm cần tăng size thứ ba. Các bạn tiếp tục xác định cho mình số đo vòng ngực ở size mà mình cần móc là bao nhiêu. Số đo này mình cũng đã nói ở đầu video rồi ha. Khi đã có được số đo vòng ngực, mình sẽ lấy một nửa số đo vòng ngực, các bạn sẽ đo ngang cho nó đơn giản hơn nè. Mình sẽ gập thân áo theo cái chiều này. Đo cho mình từ hai cái góc mà mình đang chỉ ở đây. Nó sẽ có hai trường hợp xảy ra và mình sẽ lấy ví dụ luôn ha. Ví dụ như nửa số đo vòng ngực của mình đang cần là 25 cm. Trường hợp đầu tiên khi mà mình đo ở hai cái góc này nó bằng được kích thước 25 luôn, thì khi mà các bạn nối nách ta sẽ không cần phải tăng mũi ở phần nách. Còn trường hợp thứ hai, khi mà mình đo hai cái góc mà mình đang có ở đây nó chưa bằng 25 cm, là chưa bằng cái kích thước mà mình cần, thì khi mà mình nối nách thì mình cần phải tăng mũi ở cái phần nách. Ví dụ như ở đây của mình cần là 25 cm, khi đo vào cái vị trí này nó chỉ đang được 22 cm thôi, còn thiếu khoảng tầm 3 cm nữa nó mới đạt được 25 cm. Thì khi mà mình tăng mũi, các bạn sẽ chia cho mình cái kích thước mà mình còn thiếu ra. Ta tiếp tục móc mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến cái góc đầu tiên mà mình gặp. Khi đã móc được đến góc đầu tiên mà ta gặp cho tất cả các cái size, các bạn đều móc cho mình vào cái khoảng trống của góc đầu tiên này là 2 mũi kép đơn vào cái khoảng trống này. Trường hợp đầu tiên khi các bạn đo nó đã bằng một nửa số đo vòng ngực rồi, thì các bạn từ cái vị trí này mình sẽ di chuyển kim đến cái khoảng trống của cái góc thứ hai. Ta sẽ móc vào cái khoảng trống này là 2 mũi kép đơn. Thì như vậy là mình sẽ tạo ra được một cái khoảng trống để luồn cánh tay rồi nè. Còn đối với trường hợp thứ hai, khi mà nó chưa bằng được một nửa số đo vòng ngực mà nó còn thiếu á, thì khi các bạn móc 2 mũi kép đơn vào cái khoảng đầu tiên rồi, từ đây mình sẽ móc lên một dây móc xích sao cho khi mà ta gặp đôi lại nó bằng một nửa của cái phần mà mình còn thiếu ha. Ví dụ như size này của mình sẽ móc lên tầm khoảng 6 mũi móc xích. Sau đó ta sẽ di chuyển kim đến cái khoảng trống tiếp theo là cái góc thứ hai. Mình sẽ móc vào cái góc thứ hai này là 2 mũi kép đơn. Như vậy là ta cũng tạo ra được một cái khoảng trống để mình luồn cánh tay vào. Khi các bạn gặp cho mình cái phần thân áo này lại nè,
Lúc này ở cái phần nách khi mà mình nối lại nó sẽ dôi ra khoảng tầm 1 cm, là một nửa của cái số mà mình còn thiếu ha. Ta sẽ tạo ra được một cái độ rộng nhất định cho cái phần cánh tay này rồi. Tiếp tục di chuyển kim đến những cái chân móc kế tiếp, mỗi chân ta sẽ móc một mũi kép đơn cho đến cái góc thứ 3. Đến cái góc thứ 3 thì nó cũng tương tự như góc thứ nhất và góc thứ hai, mình sẽ nối ở góc thứ 3 và góc thứ 4 lại để tạo một cái khoảng trống như thế này. Thì nó cũng có nằm ở trong hai trường hợp ha. Các bạn sẽ làm tương tự cho mình giống như cái cánh tay mà mình nối đầu tiên, móc vào góc thứ 3 2 mũi kép đơn. Từ đây mình sẽ móc lên 6 mũi, nó sẽ tương tự giống như cái khoảng trống của cái góc đầu tiên á. Góc đầu tiên mình làm như thế nào thì bây giờ các bạn sẽ làm cho mình tương tự như vậy ha. Di chuyển kim đến cái góc còn lại, góc thứ 4, móc vào đó là 2 mũi kép đơn. Ta cũng tạo ra được cái khoảng luồn cánh tay thứ hai. Các chân còn lại mỗi chân một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Thì sau khi đã móc đến cuối hàng, khi mà mình đo lại ở cái phần ngực này nè, ta đã có được 2 điểm mà mình đã nối nách ở hai bên. Thì khi các bạn đo vào, kích thước mà mình đang có ở đây 25 cm, khi đo vào nó đã đạt được 25 cm, bằng với kích thước mà mình cần rồi ha. Thì như vậy là mình đã đạt được cái số đo độ rộng vòng ngực của cái phần thân áo rồi. Đây là cái điểm mà mình đang canh tân size thứ 3 rồi nè. Cái số mũi xích mà mình nối ở nách nó sẽ khác nhau tùy vào size nhé. Bây giờ mình sẽ móc cái phần thân áo ở phía dưới. Lúc này mình đã có những cái chân móc cụ thể của cái hàng mà mình vừa nối nách rồi. Các bạn tiếp tục móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn. Khi mình móc đến cái khoảng trống xích nối nách thì ở đây mình có bao nhiêu chân móc xích, các bạn sẽ móc cho mình vào bấy nhiêu chân, mỗi chân làm một mũi kép đơn. Nhớ là cái mũi móc xích khi mình nối nó sẽ khác nhau tùy vào size mà các bạn móc, cũng như là mình sử dụng chất len và kim khác nhau ha. Sau đó mình sẽ làm tương tự cho các chân còn lại cho đến cuối hàng. Mỗi chân cứ móc một mũi kép đơn. Đối với cái form áo mà mình hoàn tất nè, đối với những bạn nào mà thích cái form áo của mình nó thẳng suông xuống phía dưới thì các hàng móc kế tiếp mình cứ móc đều, mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến khi ta đạt được chiều dài của toàn bộ phần thân áo. Còn đối với những bạn nào mà muốn cho cái phần tà áo của mình nó xòe nhiều quá thì các bạn sẽ tiếp tục tăng mũi cho mình ở hàng móc kế tiếp. Khi mình đã hoàn tất được hàng móc nối nách đầu tiên rồi thì đến hàng kế tiếp, những bạn nào mà muốn cho form áo của mình nó xòe ra thì khi các bạn móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến cái vị trí ở cái phần nách này nè, tức là cái vị trí bên thân hông nhé, phía dưới nách, mình sẽ tăng mũi ở cái vị trí bên này cho cái phần áo của mình nó xòe ra. Các bạn cứ móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn, sau đó mình sẽ chọn một chân nằm chính giữa của cái phần thân hông này, chọn một chân móc bất kỳ ha, miễn sao nó nằm chính giữa của phần thân hông. Ta sẽ móc vào cái chân móc mà mình chọn, đó là 2 mũi kép đơn vào cùng chân móc. Như vậy là ở đây mình đã tăng lên được một mũi. Các chân kế tiếp mỗi chân một mũi kép đơn, các bạn sẽ tăng mũi cho mình đến vị trí tiếp theo. Và điểm tăng mũi tiếp theo đó chính là cái điểm chính giữa của cái phần dưới nách tiếp theo ha. Chọn một chân móc bất kỳ nằm chính giữa này, móc vào đó cho mình là 2 mũi kép đơn. Sau khi đã tăng mũi cho đến cuối hàng, tiếp tục đối với những bạn nào mà muốn cho cái phần tà áo của mình nó xòe nhiều thì các bạn cứ làm liên tục cho mình như vậy. Tức là ta cứ móc mỗi chân làm một mũi kép đơn, mình sẽ chọn một cái chân móc nằm chính giữa ở phía dưới nách, một chân móc bất kỳ, móc vào đó là 2 mũi kép đơn. Sau đó móc liên tiếp thêm nhiều hàng móc như vậy nữa. Còn đối với những bạn nào mà muốn cho cái phần tà áo của mình nó xòe vừa phải, nó không có xòe nhiều thì các bạn có thể xen kẽ cho mình. Ở đây mình đã xen kẽ nè, một hàng mình móc bình thường, còn một hàng kế tiếp thì mình sẽ móc tăng. Tiếp tục là một hàng móc bình thường và một hàng móc tăng. Các cái điểm tăng thì nó sẽ nằm chính giữa của phần dưới nách. Miễn làm sao ha, nó không cần phải thẳng hàng lắm đâu, cứ nằm chính giữa là được. Như vậy là ta sẽ tạo ra được cái độ xòe cho phần tà áo. Ở
Ở đây đối với cái form áo mà mình hoàn tất, mình có tạo điểm nhấn cho phần lai áo ở phía dưới bằng những cái họa tiết sò xen kẽ màu nè. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn luôn cho các bạn đối với những bạn nào mà thích ha. Và cái phần viền này các bạn có thể sắp xếp cho mình nó nằm ở 1/5 còn lại so với tổng chiều cao của toàn bộ phần thân áo ha. Khi các bạn đã móc cho mình thêm nhiều hàng móc, còn 1/5 còn lại mình sẽ tạo cái phần viền. Thì lúc này đến cái điểm mà mình đang kết thúc của cái phần màu xanh nhạt này, các bạn có thể cắt len hoặc là không cắt len cũng được. Sau đó mình sẽ tạo một nút ở sợi len cần thay. Các bạn sẽ đưa cho mình về cái vị trí mà mình vừa cắt len ở cái vị trí màu xanh nhạt nè. Ta đâm kim vào chân đầu tiên. Sau đó kéo nút vừa tạo qua chân móc này. Từ đây móc lên là 2 mũi móc xích. Sau đó tiếp tục móc vào chân móc mà mình vừa đâm kim, móc tiếp vào đó một mũi kép đơn. Vị trí tiếp theo thì mình sẽ tạo những cái họa tiết sò. Bỏ qua cho mình 2 chân móc. Móc vào chân móc thứ 3 một họa tiết sò gồm 2 kép đơn vào cùng chân móc. Kép đơn đầu tiên, kép đơn thứ 2, sau đó móc lên 2 mũi móc xích và tiếp tục cũng móc thêm 2 mũi kép đơn vào cái chân móc mình vừa móc luôn. Ta sẽ tạo ra được họa tiết sò đầu tiên. Từ họa tiết sò đầu tiên đến họa tiết sò kế tiếp, các bạn sẽ cách cho mình là 4 chân móc. Mình sẽ bỏ qua 4 chân móc kế bên. Sau đó móc vào chân móc thứ 5 một họa tiết sò tương tự như họa tiết sò mà mình vừa móc. Ta sẽ móc vào chân thứ 5 ha. Bỏ qua 4 chân nè. Móc vào chân thứ 5 là 2 kép đơn. Lên 2 mũi móc xích. Tiếp tục 2 mũi kép đơn cũng vào đó. Mình sẽ tạo ra được họa tiết sò thứ 2. Các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng. Cứ cách cho mình 4 chân móc. Sau đó móc vào chân thứ 5 một họa tiết sò gồm 2 kép. Lên 2 mũi xích và tiếp tục thêm 2 mũi kép cũng vào cái chân móc đó luôn. Làm tương tự đến hết hàng ha. Sau khi mình tạo những cái họa tiết sò cho đến cuối hàng thì nó cũng sẽ có nhiều trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên là khi mà nó đủ mũi thì cái khoảng cách giữa các cái họa tiết sò nó sẽ đều nhau. Mỗi họa tiết sò sẽ cách nhau là 4 chân và còn dư 3 chân móc cuối cùng. Các bạn cứ cách cho mình nè 4 chân móc thì mình sẽ tạo một họa tiết sò ở chân thứ 5. Lên 2 xích, tiếp tục 2 mũi kép đơn cũng vào đó. Nếu mà khi mình móc đến cuối hàng mà nó đủ mũi á thì còn lại 3 chân móc cuối cùng, mình sẽ cách 2 chân, móc vào chân cuối cùng là một kép đơn. Còn trường hợp là khi mình móc đến cuối hàng, số mũi móc cuối cùng nó không có đủ để mình chia khoảng cách này thì ở những cái họa tiết sò cuối cùng các bạn có thể cách cho mình cái khoảng cách giữa họa tiết sò tầm khoảng 2 cho đến 3 chân móc, tức là nó sẽ không có đều với những cái họa tiết sò bên trên. Cái khoảng cách này nó cũng sẽ không có ảnh hưởng đến độ rộng của phần thân áo nhiều đâu ha. Cứ móc cho mình cho đến cuối hàng là được. Hoặc là nếu không thích ở cái vị trí cuối này, các bạn có thể cách cho mình ở những cái họa tiết sò phía sau cũng được. Tức là họa tiết sò của mình nó sẽ có cái khoảng cách nó không đều nhau ha. Móc đến cuối hàng rồi lên 2 mũi móc xích. Sau đó mình sẽ di chuyển kim về cái vị trí đầu tiên. Đối với những bạn nào mà không cắt len thì từ vị trí này mình sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Còn những bạn nào đã cắt len rồi thì mình sẽ tạo một nút. Sau đó mình di chuyển kim đến cái chân móc đầu tiên của cái phần màu xanh đậm. Chân của mũi kép đơn đầu tiên, ta sẽ đâm kim vào đó. Sau đó kéo nút vừa tạo qua chân móc này. Móc lên 2 mũi móc xích. Những bạn nào mà không cắt len thì lúc này mình sẽ móc lên 2 mũi xích, sau đó móc mũi dời vào đây ha. Và tiếp tục lên 2 mũi xích. Khi móc nhớ giấu len thừa nè, móc vào chân đầu tiên này, một mũi kép đơn. Sau đó di chuyển kim đến những cái khoảng trống chính giữa của những họa tiết sò. Họa tiết sò của mình nó sẽ có cái khoảng trống 2 xích này. Ta sẽ móc vào cái khoảng trống này một họa tiết sò tương tự, gồm 2 mũi kép. Sau đó lên 2 mũi móc xích và tiếp tục 2 mũi kép cũng vào đó. Ta tạo ra được họa tiết sò đầu tiên cho hàng móc này. Làm tương tự cho mình cho các cái khoảng còn lại cho đến cuối.
Cứ đâm vào mỗi kẽ chính giữa của những cái họa tiết sò, móc vào đó là 2 kép, lên 2 mũi xích và tiếp tục thêm 2 kép vào đó. Và các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho đến hết hàng. Sau khi móc đến cuối hàng thì chân của mũi kép đơn cuối cùng móc vào đó cho mình một mũi kép đơn, lên 2 mũi móc xích, kéo dài cái mũi móc lên một tí nè. Những bạn nào mà không thích cách len ha, thì khi mà mình kết thúc rồi, lên 2 mũi xích, phần màu xanh đậm lúc này mình không cắt len nè, thì các bạn sẽ quay ngược đầu móc lại, đưa kim vào cái nút của màu xanh đậm, sau đó đâm kim vào chân của mũi kép đơn đầu tiên ở phần xanh nhạt, móc vào đó cho mình là một mũi dời, móc lên 2 mũi móc xích, tiếp tục móc vào cái chân móc mà mình vừa móc đó một mũi kép đơn, di chuyển kim đến kẽ chính giữa của những họa tiết sò, mình sẽ tạo những cái họa tiết sò tương tự. Mỗi kẽ như vậy là 2 kép đơn, lên 2 xích và tiếp tục 2 kép đơn, móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng. Sau đó các bạn cứ thay màu xen kẽ như vậy và mình tạo những cái họa tiết sò cho đến khi ta đạt được 1/5 còn lại của toàn bộ phần thân áo. Những bạn nào mà giấu len chuyên nghiệp á, thì mình có thể cắt len, còn nếu mà không giấu len thì mình có thể móc như hướng dẫn ha. Khi mình đã tạo được những cái họa tiết sò xen kẽ thêm nhiều hàng rồi nè, còn khoảng tầm 2 cho đến 3 hàng nữa thì ta sẽ đạt được chiều dài của toàn bộ phần thân áo, thì các bạn sẽ sắp xếp cho mình cái hàng họa tiết sò cuối cùng. Mình sẽ không móc cái kẽ 2 xích giữa những cái họa tiết sò nữa, mà các bạn tiếp tục thay màu nè, móc mũi dời vào cái chân đầu tiên, sau đó lên 2 mũi xích, chân đầu tiên này móc một mũi kép đơn. Những cái họa tiết sò bên trên mình móc 2 kép, 2 xích và 2 kép, nhưng còn ở cái họa tiết sò cuối cùng các bạn sẽ móc cho mình liên tiếp luôn chứ không tạo những cái kẽ nữa. Mình sẽ móc vào mỗi kẽ như vậy là 5 mũi kép đơn. Như vậy là họa tiết sò của mình nó sẽ kín chứ nó không hở như những họa tiết sò bên trên. Nó sẽ tạo những cái chân móc liên tiếp để mình móc cái hàng móc viền ha. Sau khi móc đến cuối hàng mình đã có những chân móc cụ thể để làm nền cho phần viền rồi, thì các bạn sẽ cắt cho mình cái phần len màu xanh đậm này đi. Sau đó mình sẽ móc một hàng mũi kép đơn cuối cùng. Mình đã có được những chân móc cụ thể rồi ha. Móc vào chân đầu tiên một mũi dời, sau đó móc lên 2 mũi móc xích, móc tiếp cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Sau khi đã hoàn tất được đến cuối hàng rồi thì móc lên một mũi móc xích. Bây giờ mình sẽ viền lại toàn bộ phần thân áo. Trước tiên là mình sẽ viền lại ở phần lai cài nút trước. Các bạn sẽ móc cho mình vào cái chân móc đầu tiên, cũng là chân mà mình vừa móc mũi kép đơn cuối cùng. Chân của mũi kép đơn cuối cùng ha, móc vào chân của mũi kép đơn cuối cùng này là một mũi móc đơn. Để ý ở cái hàng móc mà mình viền, ta sẽ có thân của mũi kép đơn, sau đó là chân móc, tiếp tục là thân kép đơn và chân móc, thân kép đơn và chân móc, chứ không có những cái chân móc liên tiếp. Thì các bạn cứ đâm cho mình vào từng cái chân móc. Ta sẽ móc vào chân móc chứ không móc vào thân chân móc nha. Mỗi chân móc như vậy thì mình sẽ móc 2 mũi móc đơn vào mỗi chân móc. Chân móc nè. Tiếp tục chân móc bên trên ha, cũng móc 2 mũi móc đơn. Nó sẽ giúp cho cái hàng viền của mình nó được đẹp hơn ha. Chân kế tiếp cũng móc 2 mũi móc đơn. Mình sẽ viền được phần lai cài nút nè. Các bạn sẽ viền tương tự cho mình cho lên đến phần nón, và mình sẽ viền luôn cái phần lai còn lại cho đến cái vị trí bên này. Sau khi đã viền được đến cái vị trí lai đối diện rồi, móc vào chân cuối cùng một mũi móc đơn, sau đó móc lên một mũi móc xích. Mình viền được hàng đầu tiên cho phần lai cài nút, thì đây là cái vị trí mà mình kết thúc. Từ đây các bạn sẽ đếm ngược lại về cho mình cái bên đối diện. Bên đối diện của mình, cái hàng móc mà mình tạo cái góc vuông đầu tiên và cái hàng kép đơn cuối cùng ở cái phần thân nón,
thì chính giữa nó sẽ có một cái chân móc nè. Các bạn sẽ đánh dấu cho mình vào cái chân móc này. Sau đó tiếp tục quay ngược đầu móc và mình viền cái hàng viền thứ hai. Mình đã có được những chân móc cụ thể, mỗi chân móc một mũi móc đơn cho đến chân móc mà mình đánh dấu. Khi móc được đến cái chân móc mà mình đánh dấu, tháo kim đánh dấu ra, chân đó tiếp tục móc một mũi móc đơn. Từ đây mình sẽ tạo những cái khoảng trống để mình cài nút. Tùy vào cái kích thước nút mà mình sử dụng, các bạn sẽ móc lên cho mình cái xích phù hợp. Nút mà mình sử dụng tầm khoảng 2 cm nên các bạn có thể móc lên cho mình tầm khoảng 3 mũi móc xích. Và cái khoảng này nó có thể khác nhau tùy vào kích thước nút mà mình sử dụng ha. Lên bao nhiêu mũi xích thì mình sẽ bỏ qua bấy nhiêu chân móc phía dưới. Ở đây của mình 3 mũi xích thì bỏ qua 3 chân, móc vào chân thứ tư một mũi móc đơn. Ta sẽ tạo ra khoảng trống để cài nút. Khoảng trống này đến khoảng trống kế tiếp thì các bạn có thể cách cho mình tầm khoảng 8 cho đến 10 mũi móc đơn. Cái khoảng cách này các bạn có thể tùy chọn ha. Ở đây mình sẽ cách tầm khoảng là 10 mũi móc đơn. Mũi thứ tư nè, mũi thứ 5, mũi thứ 6, mũi thứ 7, móc đơn thứ 8, móc đơn thứ 9 và móc đơn thứ 10. Tạo được khoảng cách giữa hai khoảng trống cài nút rồi, từ vị trí kế tiếp tiếp tục móc cho mình lên 3 mũi móc xích, tạo khoảng trống tương tự ha. Bỏ qua 3 chân móc phía dưới, móc vào chân thứ tư một mũi móc đơn, và các bạn sẽ tạo cho mình những cái khoảng trống liên tiếp cho đến cuối hàng. Sau khi đã tạo những cái khoảng trống cài nút cho đến cuối hàng rồi, bây giờ mình sẽ viền lại toàn bộ phần thân áo luôn. Tiếp tục quay ngược đầu móc lại. Mình cũng có những chân móc cụ thể, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Các bạn sẽ viền cho mình cho đến cái phần lai cài nút đối diện. Khi mà mình móc đến những cái khoảng mà mình tạo cài nút á, để cho những cái khoảng này nó lộ rõ hơn, ta sẽ móc luôn vào khoảng trống chứ không cần móc vào chân móc đâu. Ở đây mình có 3 mũi móc xích thì các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc đơn vào khoảng trống này. Sau đó tiếp tục di chuyển kim đến các chân kế tiếp, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Các bạn sẽ tạo cho mình cái phần viền ở những cái khoảng trống cài nút kế tiếp ha. Sau đó viền cho mình đến hết cái phần lai này. Khi đã viền hoàn tất được phần lai cài nút thì bây giờ mình sẽ viền lại cái phần lai phía dưới. Lai phía dưới các bạn cũng móc cho mình mỗi chân là một mũi móc đơn. Để tùy thích thì các bạn có thể móc mỗi chân một mũi móc đơn cho đến cuối hàng cũng được, hoặc mình có thể tạo điểm nhấn cho phần lai áo này bằng cách tạo những cái điểm nhọn. Điểm nhọn thì các bạn sẽ móc lên cho mình là 3 mũi móc xích. Ở cái chân móc của mũi móc đơn mà mình vừa móc cuối cùng ở đây, nó có một cái đường móc bên ngoài và một cái đường nằm thẳng. Các bạn sẽ đâm kim vào cái vị trí như thế này, sau đó móc vào đây một mũi dời. Khi kết thúc mũi dời nhớ vuốt nhẹ lại cho mũi dời sát lại. Những cái điểm nhọn này thì tùy vào các bạn phân bổ ha. Mình có thể cách nhau khoảng 2 cho đến 3 mũi móc đơn. Thì size này mình sẽ móc tầm khoảng 3 mũi móc đơn. Được 3 mũi móc đơn tạo khoảng cách rồi, tiếp tục tạo điểm nhọn ở cái chân mũi đơn thứ 3 này. Móc lên cho mình là 3 mũi móc xích. Đâm vào đường bên ngoài của chân mũi đơn và đường nằm thẳng phía bên ngoài. Móc vào đây một mũi dời. Nhớ vuốt lại cho mũi dời sát lại. Tiếp tục 3 mũi móc đơn vào 3 chân kế tiếp. Sau đó tạo điểm nhọn ở cái chân thứ 3 và mình sẽ làm tương tự cho đến hết phần lai này. Sau khi đã tạo được cái điểm nhọn cho phần lai rồi, kết thúc đâm vào chân mũi móc đơn đầu tiên ở vòng này, móc một mũi dời, vuốt lại cho mũi dời sát lại, sau đó móc lên một mũi móc xích, kéo vào cắt len, giấu len thừa ha. Bây giờ mình sẽ tạo cái phần cánh tay. Cánh tay tạo một nút, móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Để cho cái họa tiết của mỗi hàng móc nó sẽ giống như nhau cho toàn bộ phần thân áo, xác định cho mình cái hàng cuối cùng ở cái phần vai ở đây nè. Đây là mặt trái ha. Nếu mà là mặt trái thì mình sẽ móc luôn ở cái vị trí này.
Còn nếu là mặt phải á, thì các bạn sẽ móc cho mình ở mặt bên trong, để cho những cái hàng móc của mình nó sẽ xen kẽ, một hàng mặt trái và một hàng mặt phải nè. Mình sẽ chọn chân móc bất kỳ ở cái phần nối nách. Phần nối nách mình có những cái chân móc như thế này, thì các bạn sẽ móc cho mình vào kẽ chính giữa của các cái mũi kép đơn nhé. Điểm tiếp theo mà cần lưu ý là cái phần mà mình nối nách, nó có cái hàng của kép đơn này nè, thì sát đây nó có cái khoảng trống của góc, và cái chân móc điểm giao giữa cái phần nối với lại phần thân dưới. Các bạn sẽ để ý cho mình những cái mũi này ha. Đâm kim vào điểm chính giữa của phần mà mình nối nách, đâm vào kẽ giữa hai mũi kép đơn, một kẽ bất kỳ ha, kéo nút vừa tạo qua kẽ. Từ đây móc lên hai mũi móc xích, sau đó di chuyển kim đến các cái kẽ của mũi kép đơn kế tiếp. Mỗi kẽ như vậy ta sẽ móc một mũi kép đơn. Mình sẽ móc cho đến điểm giao giữa phần thân với phần nối nách nha. Để cho những cái điểm giao này nó không có bị khoảng hở nhiều, các bạn sẽ móc cho mình mũi kép đơn giảm. Mũi kép đơn giảm đầu tiên sẽ được móc vào giữa kẽ này với lại thân của mũi kép đơn mà mình nối. Ta lấy len và đâm vào kẽ trước nè, kéo len qua, trên kim có 3 đường kéo qua 2 đường, giữ nguyên vị trí này, tiếp tục lấy len. Sau đó mình sẽ đâm vào cái thân của mũi kép đơn này nhé, kéo len, trên kim được 4 đường kéo qua 2 đường, sau đó kéo qua 3 đường, ta tạo được mũi kép đơn giảm. Tiếp tục tạo cho mình thêm một mũi kép đơn giảm vào thân của mũi kép đơn này với lại cái khoảng trống của cái góc bên trên nhé. Lấy len nè, đâm vào thân kép đơn, kéo len, sau đó kéo qua 2 đường, tiếp tục lấy len, đâm vào khoảng trống của cái góc bên trên, kéo len, kéo qua 2 đường, sau đó kéo qua 3 đường trên kim. Ta tạo được mũi kép đơn giảm, nó sẽ giúp cho cái phần nách của mình á, khi nó nối vào á, nó sẽ không có bị hở ở vị trí này ha. Các chân còn lại mỗi chân một mũi kép đơn, móc cho mình cho đến cái vị trí tiếp theo. Thì khi móc đến đây cũng tương tự nè, móc mũi kép đơn giảm vào cái khoảng trống của góc với lại thân mũi kép đơn. Kéo qua 3 đường, tiếp tục thêm một mũi kép đơn giảm vào thân này với lại cái điểm giao phía dưới, vào kẽ của 2 mũi kép đơn nhé. Sau đó di chuyển kim đến cái phần mà mình nối nách phía dưới, cũng móc vào kẽ giữa các thân mũi kép đơn. Móc cho mình cho đến cuối hàng. Khi đã móc đến cuối hàng, kết thúc đâm vào chân của mũi kép đơn đầu tiên, móc một mũi dời, móc lên 2 mũi móc xích. Để cho cái phần cánh tay mình cũng có được một hàng mặt trái và một hàng mặt phải, đánh dấu vào cái chân mũi kép đơn cuối cùng và mũi kép đơn đầu tiên của cái hàng mà mình vừa móc, để khi mình quay ngược đầu móc lại các bạn không có bị lạc mũi nha. Đây là mặt phải của hàng móc nè, thì hàng kế tiếp mình sẽ quay ngược đầu móc lại, thì các bạn sẽ thấy hai chân mình đánh dấu ha. Đây là chân cuối cùng và đây sẽ là chân đầu tiên. Các bạn tiếp tục móc cho mình hàng kế tiếp, mỗi chân một mũi kép đơn. Hàng mình vừa tạo nó sẽ tạo ra cái độ rộng cho phần cánh tay rồi nè, thì form này cái phần cánh tay của mình sẽ là cánh tay suông nhé, cánh tay suông nên các bạn cứ móc cho mình đều, mỗi chân một mũi kép đơn. Đây là chân đầu tiên nè, móc vào đó mũi kép đơn. Sau đó các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho các chân còn lại cho đến cuối hàng. Độ rộng của hàng đầu tiên nó sẽ tạo ra cái độ rộng cho toàn bộ phần cánh tay. Đối với những bạn nào mà móc đều thì các bạn cứ móc cho mình cho đến cuối hàng. Còn phần cánh tay có nhiều trường hợp khi mà các bạn bị rộng quá thì mình sẽ giảm mũi ha.
Để giảm mũi thì các bạn sẽ chụm cho mình chân kế cuối và cái chân cuối cùng là chân mình đánh dấu này nè. Mình sẽ móc mũi kép đơn giản vào hai cái chân này để mình giảm bớt mũi đi, giúp cho phần cánh tay nó dần dần bo nhỏ lại. Móc mũi giảm thì tương tự giống như mũi giảm mà mình nối ở cái phần nách thôi ha. Ta lấy len nè, sau đó đâm kim vào chân kế cuối, kéo len qua chân móc, sau đó kéo qua hai đường trên kim, giữ nguyên vị trí này, lấy len và đâm vào chân cuối cùng là chân mình đánh dấu ha. Kéo qua 3 đường trên kim, ta tạo được mũi kép đơn giản và hàng này mình đã giảm đi được một mũi rồi. Kết thúc đâm vào chân đầu tiên, móc một mũi dời, móc lên 2 mũi móc xích. Hàng kế tiếp tiếp tục quay ngược đầu móc, và để không bị lạc mũi các bạn có thể đánh dấu vào chân đầu tiên và chân cuối cùng của hàng mà mình vừa móc. Những bạn nào mà muốn cho cái phần cánh tay nó giảm nhiều mũi hơn thì có thể móc liên tiếp cho mình các cái hàng kế tiếp cũng tạo mũi giảm ở hai chân móc cuối cùng. Hoặc là muốn cho cái phần cánh tay nó dần dần giảm nhẹ thôi, có thể xen kẽ một hàng giảm và một hàng không giảm ha. Làm sao cho cái phần cánh tay nó có cái độ rộng vừa phải là được. Mẫu này ở phần cánh tay mình muốn tạo cái điểm nhấn giống như là phần thân áo phía dưới, tạo những cái họa tiết sò. Thì khi các bạn móc cho mình khoảng tầm một đoạn, đến vị trí này mình lên 2 mũi móc xích, không cần phải cắt len á. Sau đó tạo cho mình một nút ở sợi len cần thay. Từ vị trí này các bạn sẽ đưa kim cho mình về cái chân móc cuối cùng của cái hàng mà mình vừa móc. Đối với cái phần tạo họa tiết ở phần cánh tay không cần phải quay ngược đầu móc đâu ha, mình cứ móc theo một chiều thôi. Đâm kim vào chân của mũi kép đơn cuối cùng. Sau đó mình sẽ kéo cái nút mà mình vừa tạo qua chân móc này. Khi kéo qua đây thì cái phần màu xanh nhạt các bạn sẽ đẩy cho mình qua một hướng, qua bên phía tay phải. Từ đây mình sẽ móc lên là 3 mũi móc xích. Đâm kim tiếp vào cái chân móc mình vừa đâm kim đó, móc một mũi kép đơn. Họa tiết sau của mình là 2 kép, 2 xích và 2 kép. Thì ở đây cái họa tiết sò đầu tiên lên 3 xích được tính là một mũi, thêm mũi kép nữa ta có 2 mũi rồi. Lên 2 xích và tiếp tục 2 mũi kép cũng vào đó luôn. Ta tạo ra được họa tiết sò đầu tiên. Từ họa tiết sò đầu tiên đến họa tiết sò kế tiếp cũng tương tự, các bạn có thể cắt cho mình 4 chân móc hoặc là 3 chân móc ha, tùy vào số mũi móc mà mình đang có ở cái hàng móc cuối cùng của phần cánh tay. Mình có thể cắt tầm khoảng 4 chân cho đến 3 chân nhé. Móc vào đó là 2 kép, 2 xích và 2 kép. Sau đó các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng. Sau khi móc đến cuối hàng thì nó cũng sẽ có nhiều trường hợp xảy ra, tức là cái số mũi móc cuối cùng, khoảng cách giữa các họa tiết sò nó sẽ không đủ 4 mũi, thì các bạn có thể cắt cho mình 3 mũi cũng được ha, hoặc là mình có thể chia những cái khoảng cách này 4 hoặc là 3 chân tùy thích, làm sao cho nó đều là được. Khi đã hoàn tất đến điểm kết thúc rồi thì mình sẽ móc vào chân xích thứ 3, tính từ dưới lên của 3 mũi gây nên đầu tiên, móc vào đó là một mũi dời để ta kết thúc hàng. Từ vị trí này mình sẽ di chuyển kim, đưa cái mũi màu xanh đậm này vào chính giữa của họa tiết sò đầu tiên. Ta đâm kim vào chân của mũi kép đơn ở họa tiết sò này, móc vào đó một mũi dời. Sau đó di chuyển kim đến khoảng trống của họa tiết sò này, tiếp tục móc một mũi dời. Từ đây móc lên 3 mũi móc xích hoặc là 2 mũi móc xích, ngắn thôi cũng được ha. Kéo dài cái phần màu xanh, sau đó đâm vào cái kẽ chính giữa của họa tiết màu xanh này. Mình sẽ kéo cái nút của phần màu xanh nhạt, kéo qua cái khoảng trống của họa tiết sò đầu tiên. Từ đây móc lên 3 mũi móc xích. Sau đó tương tự như cái hàng màu xanh đậm phía trên ha. Lên 3 mũi móc xích sẽ được tính là một mũi rồi nè. Tiếp tục móc vào khoảng trống đó là một kép đơn. Ta đã có được 2 mũi rồi ha, lên 2 mũi móc xích, tiếp tục thêm 2 mũi kép đơn vào khoảng trống đó. Mình sẽ tạo ra họa tiết sò đầu tiên thẳng với họa tiết sò của hàng bên trên. Sau đó các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho các cái họa tiết sò kế tiếp.
Cứ mỗi kẻ của họa tiết sò thì mình sẽ móc 2 kép, 2 xích và 2 kép ha, làm tương tự cho đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng, tiếp tục đâm vào chân xích thứ 3 tính từ dưới lên của 3 mũi gây nên đầu tiên, móc vào đó một mũi dời. Sau đó dời kim vào kẽ chính giữa của họa tiết sò đầu tiên, đâm vào chân của mũi kép đơn nè, móc vào đó một mũi dời, đâm vào khoảng trống, móc một mũi dời, lên 3 mũi móc xích hoặc là 2 mũi, thả kim ra, đâm vào kẽ của cái họa tiết sò đầu tiên, kéo màu xanh đậm qua khoảng trống. Tiếp tục tạo những cái họa tiết sò tương tự, lên 3 xích, móc vào một kép, 2 xích và 2 kép, tạo họa tiết sò đầu tiên. Sau đó các bạn sẽ móc tương tự cho đến cuối hàng và mình sẽ tạo những cái họa tiết sò kế tiếp ha, sao cho nó bằng với kích thước của cái phần viền ở lai áo. Khi đã tạo cho mình những cái họa tiết sò rồi, đến hàng họa tiết sò cuối cùng thì nó cũng tương tự giống như họa tiết sò cuối cùng của phần thân áo. Mình sẽ móc các cái mũi kép đơn liên tiếp và để số mũi móc không bị lệch nhau, để ý các cái khoảng cách giữa những cái họa tiết sò của hàng đầu tiên. Mình có bao nhiêu khoảng cách, có 4 chân thì các bạn sẽ móc cho mình vào bấy nhiêu họa tiết sò là 5 mũi kép. Còn cái khoảng cách bên trên nó là 3 chân thì móc cho mình là 4 mũi ha. Lưu ý ở cái họa tiết sò đầu tiên á, mình móc lên 3 mũi xích đã được tính là 1 mũi rồi, thì tiếp tục thêm 4 mũi này, tạo ra 5 mũi ha. Làm tương tự cho mình cho đến hết. Nhớ đếm cho mình khoảng cách giữa các cái họa tiết sò bên trên ha. Ta có bao nhiêu khoảng cách 3 chân móc thì các bạn sẽ móc vào họa tiết sò là 4 mũi. Khi đã hoàn tất được hàng họa tiết sò thì tiếp tục kết thúc cho mình bằng một hàng mũi kép đơn và một hàng tạo những cái điểm nhọn để tạo điểm nhấn cho phần cánh tay. Như vậy là mình sẽ hoàn tất được cái phần cánh tay và các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho phần cánh tay còn lại. Phần lai cài nút thì các bạn sẽ khâu cho mình các cái hạt nút ở bên đối diện tương ứng với lại những cái kẽ mà mình tạo khoảng trống cài nút ha. Như vậy là mình sẽ hoàn tất ra được một cái form áo xinh xắn như thế này. Bên trên phần cổ áo để tạo thêm điểm nhấn thì các bạn có thể tạo cho mình một cái sợi dây cột nè, để mình luồn vào cái hàng điểm giao giữa phần nón với lại phần thân áo phía dưới. Và mình có thể tạo 2 cục bông giúp cho phần dây thêm xinh xắn hơn. Khi thực hiện có điểm nào không hiểu để lại bình luận bên dưới để mình giải đáp thắc mắc nha. Chúc các bạn móc thành công.